Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày thi tuyển sinh đại học tôi đạt 725. Cả nhà tôi như sắp nổ tung. Bố mẹ tôi rất vui mừng. Nói có một người giàu nhìn trúng mộ tổ tiên ở quê nhà, sẵn sàng ra giá 1 tỷ. Chỉ mình tôi như rơi vào hang băng. Bởi vì 2 ngày thi tuyển sinh đại học, tôi không vào phòng thi. Khoảnh khắc bố mẹ tôi nhìn thấy điểm số, hai người kích động từ trên ghế nhảy lên. Bố tôi với khuôn mặt vui mừng vỗ vai tôi nói: "Con trai tốt, con đã làm bố nở mày nở mặt." Mẹ tôi vừa cười vừa lau nước mắt nói: "Con trai, con thật tuyệt vời. Mẹ rất tự hào về con." Chỉ có tôi nhìn vào điểm số của trang truy vấn kỳ thi tuyển sinh đại học. Môi trắng bệch, run rẩy không nói nên lời. Bố mẹ tôi hoàn toàn đắm chìm trong mong con trai thành công, trong lòng tự cảm động, hoàn toàn không nhận thấy sự bất thường của tôi. Không ai biết rõ hơn tôi điểm số tuyệt vời đến mức bùng nổ này vô nghĩa như thế nào. 2 ngày thi đại học năm nay, tôi đã làm việc nổi loạn nhất khi ở tuổi 18, trốn trong quán net, chơi trò chơi trong 2 ngày quan trọng này. Tôi nằm trên giường vào ban đêm. Tôi nhớ rõ 2 ngày thi đại học, chơi game trong quán net. Vậy 725 điểm này là sao? Và tôi đột nhiên cảm thấy đáng sợ khi suy nghĩ cẩn thận. Trong phòng thi, có mấy bạn học cùng lớp, chắc chắn biết tôi bỏ thi. Chủ nhiệm lớp lão Tần giống như bố mẹ tôi sẽ phát điên tìm tôi. Tôi đã học trung học được 3 năm, luôn là khóa đầu tiên của lớp. Đã kiểm tra điện thoại nhiều lần, WeChat, QQ, điện thoại, không có ai tìm tôi. Trừ khi không ai phát hiện ra bài kiểm tra không tồn tại của tôi. Hoặc là nói, tôi luôn ở trong phòng thi, đã hoàn thành tất cả các môn học với các bạn học khác. Nghĩ rồi nghĩ, mồ hôi lạnh trên trán tôi vô tình toát ra. Không thể nào. Làm sao có thể? Tôi gọi điện thoại cho bạn học cùng phòng thi, cố tình hỏi hắn: "Thi thế nào?" Đầu tiên là một tiếng thở dài, nói mình chỉ thi hơn 400 điểm. Sau đó hung hăng nói tất cả đều là lỗi của tôi, bởi vì tôi đã sớm làm xong hết đề. Sau đó nằm xuống bàn ngủ, trực tiếp làm hắn suy sụp tâm lý khi ở hàng sau. Nếu không hắn cũng không thấp hơn bình thường nhiều điểm như vậy. Nhưng câu sau tôi chẳng nghe được câu nào nữa cả. Lòng bàn tay cầm điện thoại đều đang run rẩy, cùng với trái tim tôi. Sau cú sốc và sợ hãi, tôi đột nhiên có cảm giác như một chiếc bánh rơi từ trên trời xuống. Về cơ bản, tôi đã sẵn sàng để bị bố mẹ đánh mắng. Tôi đã chịu đựng 18 năm quá lâu, nhịn cũng quá lâu rồi. Tôi đã từng có ý nghĩ tự tử vài lần. Nhưng bây giờ tôi thậm chí còn chưa bước vào phòng thi, nhưng không hiểu sao lại đạt điểm cao. Bất kể tôi nghĩ gì, trong lòng luôn thở phào nhẹ nhõm. Hơn 10 giờ tối hôm đó, bố mẹ tôi nói với tôi, họ nhận được điện thoại từ Đại học Bắc Đại, Thanh Hoa rồi. Tôi chưa mở miệng, bố tôi nói ông ấy đã đồng ý lời mời của Đại học Bắc Kinh. Mẹ tôi cũng ở bên cạnh nói, Đại học Bắc Kinh, bởi vì hai người bọn họ từ nhỏ mơ chính là thi vào Đại học Bắc Kinh. Mặc dù họ không thi vào được, nhưng tôi đã vào được, cho nên tôi phải lên học Bắc Đại, không cần phải thông qua lựa chọn của tôi. Từ nhỏ đến lớn đều như vậy, tôi phải làm bất cứ điều gì họ nói. Thấy tôi không nói cha, mẹ tôi hỏi tôi có muốn đi Bắc Kinh không. Nói thật ra Thanh Hoa cũng tốt, để tôi tự chọn. Tôi nói Đại học Bắc Kinh rất tốt. Bố tôi nở một nụ cười hài lòng. Tôi phiền lòng, lấy chuyện mình bỏ thi làm bí mật của mình, chôn sâu trong lòng. Nhưng tôi không ngờ, thực tế đã kéo tôi từ thiên đường xuống địa ngục. Sáng nay, tôi thấy sổ ghi chép trên bàn mở ra. Trên đó viết một câu: "Thấy bạn kiểm tra điểm cao như vậy, he he, rất hài lòng phải không? Đổi lại, bạn phải tuân thủ tất cả mọi lệnh của tôi. Nếu không, tôi sẽ báo cáo toàn bộ sự thật về kỳ thi tuyển sinh đại học của bạn." Giờ tôi ra lệnh đầu tiên. 6 giờ chiều, sân chơi sau trường. Trước mặt mọi người trong trường, tỏ tình với Tần Hiểu Vi, con gái của lão Tơ. Nhìn chữ lạ trên cuốn sổ này, tôi toát mồ hôi lạnh. Tôi thực sự được thi thay. Nhưng người đó là ai? Tại sao hắn lại gửi cho tôi một mệnh lệnh như vậy? Tôi vội vàng đóng sổ ghi chép lại, bên trong lòng toàn sự sợ hãi. Tôi hỏi bố mẹ tôi tối qua có ai đến nhà không? Bố mẹ tôi đều nói, không. Vậy ai đã làm chuyện này? Trường tổ chức hội nghị khen thưởng thi tuyển sinh đại học. Toàn trường với 10 học sinh sẽ được mời. Và người với tư cách thi được số điểm rất cao, tất nhiên cũng được mời. Tần Hiểu Vi cũng ở đây. Cô ấy đạt 703 điểm trong kỳ thi tuyển sinh đại học thứ 2 trong trường. Cô ấy đứng bên cạnh tôi. Tôi đã liếc nhìn cô ấy,
Cô ấy dường như nhận ra ánh mắt của tôi, nhìn về phía tôi. Tôi vội vàng nhìn ra chỗ khác. Tim đập thình thịch. Cô ấy cười nhẹ, ngay sau đó liền nghe được cô ấy nhỏ giọng nói một câu. Tần Lang, sao tay cậu lại đỏ thế? Tôi không nói gì cả, nhưng trái tim lại đập vui hơn. Lãnh đạo nhà trường bắt đầu trao giải thưởng cho chúng tôi. Tôi có một bảng hiệu màu đỏ. Bên trên viết dòng chữ vàng vô cùng nổi bật, học bổng 20 vạn tệ. Bên dưới khán đài, bố tôi kích động giơ tay lên. Mẹ tôi khóc vì sung sướng. Thời gian trôi qua từng chút một, thời gian tỏ tình theo lịch trình sắp đến rồi. Ánh mắt bố mẹ dưới sân khấu nhìn chằm chằm vào tôi. Ngày xưa, giọng nói giận dữ của bố tôi tràn ngập trong đầu tôi. Nếu mày dám yêu sớm, tao sẽ bẻ gãy chân mày. Tôi sợ hãi. Tôi không thể làm được khi ở trước mặt các giáo viên và bạn học, đặc biệt là có mặt cha mẹ. Làm điều thái quá như vậy. Nhưng tôi không làm thế, hậu quả sẽ còn đáng sợ hơn. Xin mời Trạng Nguyên Tỉnh Văn Khoa của trường chúng tôi, mời Tần Lang lên phát biểu. Người dẫn chương trình sau khi nói xong, ngay lập tức, dưới đài vang lên những tiếng vỗ tay nhiệt tình. Suy nghĩ của tôi bị xáo trộn, không thể không đi đến. Tôi đi ngang qua Tần Hiểu Vi. Cô ấy cười với tôi và nói cố lên. Đột nhiên giống như có mũi tên của Cupid xuyên qua trái tim tôi. Tôi đứng trên bục. Im lặng khá lâu, tôi lấy hết can đảm, nói to. Tần Hiểu Vi, tớ thích cậu. Ngay lập tức khán giả náo động. Ngay đây, điện thoại tôi trong túi tôi rung rung. Tôi lấy ra, thấy một tin nhắn lạ. Bên trên viết, chúc mừng bạn đã hoàn thành nhiệm vụ này. He he, tôi đoán bạn phải rất muốn biết. Hôm đó ngồi ở phòng thi thay bạn là ai? Hắn ở hiện trường, hắn ở trước mặt bạn. Tôi run rẩy để điện thoại xuống. Ngẩng đầu lên một chút. Khoảnh khắc tiếp theo, tôi đối diện với một đôi mắt đầy ác độc và giận dữ, đó là... Mặt bố tôi tối sầm lại. Kết quả ra sao thì tôi cũng biết. Về đến nhà vừa mới vào cửa, tôi bị bố tôi tát. Ông ta nói tôi đã khiến ông ta mất hết mặt mũi. Tôi nhịn, chịu đựng sự tức giận của bố tôi. Thấy tôi không nói chuyện, bố tôi càng tức giận hơn. Giơ tay cao lên, lại muốn đánh tôi. Mẹ tôi vội ngăn lại. Nói con trai đều thi vào đại học tốt rồi, muốn yêu là bình thường. Bố tôi vẫn còn giận, bảo tôi không phân biệt được tình hình, thu lại tâm tư này. Đi học đại học căn bản phải là ưu tiên. Tôi nói tôi biết rồi. Bố tôi mới bớt tức giận. Về phòng, tôi thực sự cảm thấy như có một ngọn núi lớn đè ở ngực. Tôi không thở được. Tôi đấm vào gối. Âm thanh phát ra cũng chỉ là mấy tiếng bụp bụp bụp. Mệt mỏi cúi đầu ngủ say trên gối. Ngày hôm sau tôi lại nhìn thấy sổ ghi chép trên bàn. Nhiệm vụ mới được phát hành ở trên. Chống lại cha mẹ của bạn, đừng là một người tuân lệnh nữa. Từ giờ trở đi, bất kỳ mệnh lệnh nào từ cha mẹ của bạn phải và chỉ có thể nói không. Nếu không, nhìn thấy nhiệm vụ này, tim tôi không thể không đập thình thịch. Trong 18 năm qua, tôi không bao giờ mua à. Tôi đã từng bỏ nhà đi, nhưng bị tìm về, suýt bị bố tôi đánh gãy chân. Tôi đã cố gắng để tự kết thúc. Buồn cười là tôi lại sợ chết. Bố tôi nói trên bàn ăn, nói về quê nội làm bữa tiệc thật to. Chúc mừng tôi vào được một trường đại học tốt, nhân tiện về thăm tổ tiên một chút. Còn hai chữ quê hương này làm tôi tổn thương sâu sắc. Tôi nói, tôi không về. Muốn về thì hai người tự về. Đây là lần đầu tiên tôi từ chối bố mẹ. Bố tôi đập đũa xuống bàn. Sắc mặt không vui giận dữ mắng tôi, bảo tôi không hiểu chuyện. Nói lãnh đạo quận ở quê tôi muốn đến gặp tôi phải quay về. Mẹ tôi nhăn mày nói tôi không hiểu chuyện. Bảo tôi nghe lời. Nghe lời, luôn là bảo tôi ngoan ngoãn nghe lời. Tôi đứng dậy. Lần đầu tiên tôi hét vào mặt bố tôi, con sẽ không bao giờ về quê. Anh trai con chính là bị các người ép chết ở quê nhà. Có phải các người cũng muốn tôi chết ở quê nhà không? Khi tôi vừa nói xong mà tôi bị tát một cái tát rõ đau. Còn người đánh tôi là mẹ tôi đỏ mắt nhìn. Tôi, đôi mắt đầy điên cuồng. Không được nhắc anh mày không có quyền nhắc đến nó. Đây là lần thứ hai mẹ tôi đánh tôi. Lần đầu tiên tôi bị đánh là sau khi anh trai tôi chết. Tôi trước mặt cả làng tiết lộ bí mật của cái chết của anh trai tôi. Lần đó bà ấy ra tay rất nặng, kéo tôi về dùng nhà, cây gậy gỗ đánh tôi khắp người. Nhưng bà ấy vẫn không dừng lại, vào bếp lấy dao, nói là sẽ chém chết tôi cho rồi. Nếu không phải bố tôi về sớm, chắc là tôi không còn trên nhân thế nữa rồi. Ngay cả sau ngần ấy năm, tôi biết bà ấy luôn hận tôi. Đó là lý do tại sao đôi khi bà ấy phớt lờ hành động bạo hành của bố tôi. Tôi lạnh lùng nhìn bà ấy một cái, cứ thế mở cửa mà rời đi. Sau đó còn có thể nghe thấy tiếng mắng chửi của bố tôi. Tôi lang thang không mục đích trên đường phố, nhưng lại bị người ta chặn đường. Ngẩng đầu nhìn, là Tần Hiểu Vi.
Cô ấy luôn trông như vậy. Cười lên, lông mi cong cong. Cô ấy bảo tôi không ra dáng đàn ông gì cả. Có ai bỏ chạy sau khi tỏ tình không? Tôi nói với cô ấy là tôi xin lỗi. Cô ấy đột nhiên lại gần tôi. Tôi hơi không biết làm gì. Lùi lại vội vàng. Cô ấy bảo tôi ở nguyên vị trí. Nói xong liền rời đi. Lát sau, tôi thấy cô ấy đang tiến về phía tôi. Cô ấy giúp tôi bôi thuốc. Tôi nói tôi không đau. Cô ấy lại giận dữ nhìn tôi. Nói là mắt tôi sưng lên rồi. Làm sao có thể không đau? Bôi thuốc xong, cô ấy không rời mắt nhìn tôi. Vì bị cô ấy nhìn nên tôi hơi ngại. Cúi đầu xuống và nói với cô ấy. Cảm ơn. Tim đập rất nhanh. Tai cũng nóng. Cô ấy cười tươi. Sau đó đột nhiên đổi mặt với sự khó chịu. Hỏi tại sao tôi chỉ để lại một câu, nhưng không có hành động. Khuôn mặt tôi bối rối. Hỏi cần hành động gì? Cô ấy nhếch môi cười. Nói cô ấy có thể dạy tôi. Đột nhiên cô ấy tiến tới. Tôi chỉ cảm thấy hơi ấm trên môi. Trái tim đập thình thịch. Cô ấy có vẻ xấu hổ. Nói vào tai tôi, đồ ngốc. Em cũng thích anh. Mặt tôi nóng bừng. Cô ấy cười cười, nói, ôi, đáng yêu quá. Đỏ mặt như quả táo. Cô ấy lại tới gần nói. Chúng ta yêu nhau đi. Hạnh phúc đến quá đột ngột. Tôi không chút do dự gật đầu. Cô ấy ấm áp như ánh mặt trời. Như mặt trời mùa đông. Dường như tất cả sự ấm áp đều sưởi ấm trong trái tim tôi. Những điều buồn tẻ và chán nản. Mặc dù tôi học tốt, nhưng tôi thi từ trường huyện đến trường trung học cấp tỉnh thành phố. Tôi ở trường, sẽ bị các bạn học khác cười nhạo là con nhà huyện mà thù địch. Chỉ có cô ấy là không. Tôi tự nhận tôi tự ti, cho nên luôn đem phần thích kia giấu ở trong lòng. Cho đến khi bị ép buộc phải thú nhận. Nhưng kẻ đe dọa tôi là ai? Về đến nhà, bố tôi với khuôn mặt âm trầm. Mẹ tôi có vẻ như muốn nói mà thôi. Tôi không để ý đến họ. Về phòng. Trong phòng, sổ ghi chép lại một lần nữa được mở ra. Bên trên viết, yêu đương đẹp đẽ nhỉ. Vậy thì lập tức lớn tiếng thông báo cho cha mẹ. Bạn đang yêu. Nhanh lên. Nếu không, khi nhìn thấy lệnh này, tôi không chỉ cảm thấy sự khác biệt. Những mệnh lệnh trước đây đều xuất hiện sau khi tôi thức dậy. Tôi còn nghi ngờ mình mộng du. Tự đặt cho mình một mệnh lệnh. Bây giờ có vẻ như tất cả suy đoán đã bị loại bỏ. Người này là ai vậy? Mà bố tôi đang trong trạng thái tức giận. Nếu tôi nhận lệnh này, không khác gì là muốn chết. Khi tôi do dự, một cảnh tượng kỳ lạ xuất ha. Trên sổ tự động xuất hiện chữ. Ngay lập tức thông báo bắt đầu đếm ngược 10 giây. 19:8 tôi không chút do dự chạy ra khỏi phòng. Nói to, con yêu đương rồi. Lời vừa nói ra, bố tôi nhìn lên tôi, khuôn mặt u ám. Mày vừa nói gì? Tôi nắm chặt tay và nói to, con đang yêu. Con có bạn gái rồi. Bố tôi giơ tay lên tát tôi, tức giận mắng. Những gì tao nói với mày lúc trước đều nói vô ích sao? Mẹ tôi đã ngăn bố tôi lại. Sao con lại thế? Không vâng lời, cha của con, đó là vì lợi ích của con. Cha tôi giơ tay lại muốn đánh. Tôi nắm lấy tay ông ấy và vung ra. Nhìn chằm chằm vào họ nói, tôi muốn các người biến mất ngay lập tức. Bố mẹ tôi có vẻ sợ hãi. Đứng tại chỗ, tôi về phòng, sau đó đóng sầm cửa lại. Nếu bình thường, bố tôi đã xông vào đây và đấm tôi. Nhưng lúc này đây, bên ngoài vô cùng yên tĩnh. Cho đến đêm khuya, tôi đói bụng mới ra khỏi phòng. Nhưng lại thấy nhà không có ai. Bố mẹ tôi đi ra ngoài rồi. Tôi không quan tâm. Vào bếp xem, bên trong nồi còn để đồ ăn mẹ tôi làm. Sau khi ăn xong tôi về phòng ngủ. Mãi đến ngày hôm sau cũng không thấy ba mẹ trở về. Trên sổ tay lại xuất hiện một mệnh lệnh mới. Bí mật của kỳ thi tuyển sinh đại học. Bạn phải nói với một người. Nếu không sẽ có hình phạt lớn đang chờ đợi bạn. Lòng tôi trầm xuống. Phải nói với một người. Vậy tôi có thể nói với ai đây? Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tên tôi là Hắc Uông, là đích tôn duy nhất trong nhà. Nghe nói mạng tôi là do ông tôi vay được. Hello mấy ní, xem video hay thì hãy đăng ký hội viên, like, comment, donate ủng hộ kênh nhé. Bởi vì mẹ tôi khó sinh vào ngày sinh ra tôi. Bố tôi lái xe đưa mẹ tôi đến bệnh viện. Bị tai nạn, cả hai mất. Tôi được ông tôi đưa ra khỏi nhà xác. Ông tôi là một thầy âm dương biết bói toán. Ông nội đưa tôi về nhà liền tính toán cho tôi. Ông nội nói tôi được sinh ra không đủ tháng nhất định sẽ chết non. Bố mẹ tôi mất rồi. Bây giờ tôi là đứa con duy nhất trong nhà.
ông nội để tiếp tục hương lửa cho gia đình. Bất đắc dĩ dẫn tôi đi tìm một người bạn cũ của ông. Người này tên là Dương Cửu. Hai người gặp nhau nói chuyện rất lâu. Ông nội cũng đem chuyện của tôi nói với Dương Cửu một lần. Ông Dương nghe xong, nói với ông tôi, ông đợi ở đây một lát. Ông vội vàng trở về phòng ngủ. Lát nữa liền mang ra chiếc cốc chứa đầy chất lỏng màu đỏ đưa cho ông tôi. Sau khi ông nội cầm lấy cái cốc, cho tôi uống những chất lỏng màu đỏ này. Nhưng đêm đó, ông Dương chết một cách kỳ lạ ở nhà. Cuối cùng ông nội còn đem linh vị của Dương Cửu thỉnh về nhà. Từ nhỏ ông nội đã dặn dò tôi phải thường xuyên bái lạy ông Dương, bởi vì mạng của tôi là mạng của ông Dương đổi lại. Và bây giờ cuộc sống của hai ông cháu tôi chỉ có thể dựa vào quan tài ông nội bán. Nghệ nhân âm dương có đủ loại hình kinh doanh kiếm sống. Bây giờ tôi cũng đã trưởng thành, nhưng kể từ khi tôi nhớ ông nội cho tôi ngủ trong quan tài, thật sự không hiểu tại sao ông nội lại để tôi ngủ trong quan tài mỗi ngày. Lúc đầu vẫn ổn, ngoài ra còn có một nhóm bạn nhỏ chơi với tôi mỗi ngày. Nhưng sau này mọi người đều biết tôi ngủ trong quan tài mỗi ngày, sau này sẽ không còn ai chơi với tôi nữa. Hơn nữa đứa giàu có nhà bên cạnh, còn với các bạn nhỏ khác nói tôi xui xẻo, chỉ có người chết mới ngủ trong quan tài. Chú tôi chết sớm. Tôi nghe được phù quỷ nói như vậy liền khóc chạy về nhà. Tôi khóc và hỏi ông nội, sao lại để tôi ngủ trong quan tài? Tối nào tôi cũng không ngủ được. Sau khi ông nội nghe xong, lấy cho tôi chút mật ong, bảo bối của mày máy, khăn bịt mắt thần kỳ, nói chỉ cần 3 bước là có thể làm cho tôi ngủ rất ngon. Nghe ông nội nói vậy, tôi cũng không dám hỏi thêm gì nữa. Bên cạnh nhà tôi có một người hàng xóm mới. Một nhà 3 người. Họ có một cô con gái bằng tuổi tôi. Hắn tên là Hình Nhi. Sự xuất hiện của Hình Nhi làm cho cuộc sống của tôi thêm một chút vui vẻ. Bởi vì Hình Nhi không ghét bỏ tôi, muốn chơi cùng tôi. Dần dần tôi và Hình Nhi trở thành bạn tốt của nhau. Hôm nay tôi và Hình Nhi cảm thấy rất chán. Thế là Hình Nhi liền đề nghị ra núi sau chơi trốn tìm. Ai thua thì mời đối phương ăn một gói mì cay. Tôi và Hình Nhi đánh bạo, đi về phía núi sau. Thực ra tôi khá quen thuộc với núi sau, bởi vì trước đây trong làng có người già mất, ông nội sẽ đưa đội tang lễ đến núi sau để chôn cất. Và tôi cũng ngu ngốc theo sau mông ông tôi. Nhưng lần này không có ông nội đi cùng, trong lòng luôn có cảm giác không tốt. Tôi nghĩ dù sao giữa ban ngày cũng sẽ không có chuyện gì xảy ra. Chơi một lát thì nhanh chóng về nhà. Cứ như vậy chúng tôi đến núi sau, bắt đầu trốn tìm. Tôi bắt đầu tìm kiếm, nhưng tôi tìm rất lâu rồi vẫn không tìm thấy Hình Nhi. Thấy mặt trời sắp lặn rồi, không tìm thấy Hình Nhi, trong lòng tôi cũng bắt đầu hoảng loạn. Tôi nghĩ Hình Nhi sẽ không xảy ra chuyện gì phải không? Vì vậy tôi bắt đầu không ngừng tìm kiếm Hình Nhi. Tìm kiếm, tôi đột nhiên bị lạc. Tôi đã đến một nghĩa địa, và có một ngôi mộ dưới chân tôi. Tôi không để ý và rơi thẳng vào ngôi mộ này. Ngôi mộ này dài khoảng 3-4 mét. Tôi rơi thẳng xuống đáy hố. Suýt chút nữa đã làm cho mông qua của tôi muốn rớt ra ngoài. Chỉ cảm thấy hai mắt thẳng lên sao kim. Tôi cố chịu đựng nỗi đau, nhanh chóng đứng lên, ngoan ngoãn. Làm sao đây? Hố sâu thế này, chắc chắn là tôi không thể trèo ra được. Trời cũng dần dần tối dần. Tôi thầm nghĩ muộn thế này không về nhà, ông nội chắc chắn sẽ đặc biệt lo lắng. Tôi lo lắng đi lại dưới đáy hố. Đột nhiên có tiếng động từ lòng đất. Dưới ánh trăng đêm tôi nhìn xuống dưới chân, khám phá mơ hồ có một cái quan tài dưới chân tôi. Và tôi cúi xuống, chó đào đất dưới chân. Chắc chắn rồi, một chiếc quan tài lớn màu đỏ xuất hiện trước mắt tôi. Ngay sau đó một mùi tanh hôi sộc lỗ mũi. Chiếc quan tài này hình như được nhuộm đỏ bằng máu gà.
Tôi đã ngủ trong quan tài mỗi ngày kể từ khi tôi còn nhớ. Nhìn thấy chiếc quan tài màu đỏ này tự nhiên cũng không sợ hãi. Ngược lại có một cảm giác rất thân thiết. Lúc này tôi chợt nhớ ra lời ông nội nói với tôi. Không có vấn đề gì, ngủ nhất định phải ngủ trong quan tài. Tôi nghĩ rằng có một chiếc quan tài sẵn sàng ở đây. Sao hôm nay không ngủ ở đây một đêm? Tôi nhìn kỹ hơn, chiếc quan tài này chắc không lâu. Bởi vì bề mặt của quan tài rất mịn màng. Nhìn mới lắm. Tôi cúi xuống không dùng nhiều sức lực. Mở nắp quan tài này ra. Cũng không biết có phải là ảo giác của tôi không. Khi tôi mở nắp quan tài, xung quanh quan tài có mùi lạnh lẽo. Lạnh quá. Lúc này tôi kinh ngạc phát hiện đây là một cái quan tài rỗng không. Bên trong chỉ có một số thứ như quần áo và chăn bông. Tôi tự nghĩ có thể là cái quan tài này chỉ là chuẩn bị cho tôi thôi. Lúc này tôi cũng không thể quan tâm nhiều như vậy nữa. Vốn là đói lạnh. Giờ muộn thế này rồi. Tôi cũng vậy. Tôi liền trực tiếp nhảy vào trong cố quan tài lớn màu đỏ này. Ngủ thiếp. Tôi đã ngủ cả đêm trong chiếc quan tài này. Cho đến ngày hôm sau nghe thấy tiếng ông nội gọi. Tôi mới từ trong mơ tỉnh dậy, tôi nhanh chóng đứng dậy khỏi quan tài. Gọi ông nội. Có phải ông không? Rồi ông nội lôi tôi ra khỏi mộ. Giờ phút này sắc mặt ông nội bị tức giận tái xanh. Chỉ là nói một câu với tôi thôi. Về nhà tôi sẽ dọn dẹp cho con. Khi về đến nhà, ông nội đánh tôi rất mạnh. Trong miệng còn không ngừng mắng to, đồ khốn kiếp. Đã nói mình đừng đi núi sau chơi. Ngươi không nghe. Cậu có xứng đáng với dương cửu đã chết của cậu không? Ngươi là chê mạng của mình lớn sao? Con biết không ngủ trong quan tài vào ban đêm sẽ có hậu quả gì sao? Lúc này tôi ủy khuất đem nguyên nhân và kết quả của sự tình đã nói hết với ông nội một lần. Ông nội nghe xong sợ đến nỗi mặt trắng bệch. Cảm ơn chủ mộ này đã chúc phúc cho con. Nếu không con sẽ không nhìn thấy mặt trời hôm nay. Nói xong ông nội liền quay người trở về phòng ông. Lát nữa lại đi ra. Trong tay có một ít tiền giấy. Ông nội nghiêm túc nói với tôi. Bây giờ cùng ông lên núi sau. Đi thăm với ông nhé. Đến núi sau, ông nội đặt một số đồ cúng bên cạnh hồ đất. Đốt một ít tiền giấy. Cuối cùng ông nội vẻ mặt nghiêm túc nói, thằng nhóc, quỳ xuống. Nghe ông nội nói vậy, tôi đành phải quỳ xuống. Gõ mạnh 3 tiếng. Kể từ lần trước sau khi trải qua sự kiện ở núi sau, tôi và Hình Nhi dần dần cũng không còn liên lạc nữa. Vài ngày sau, cả làng liền truyền ra cả nhà Hình Nhi. Hình như có chuyện gì đó xảy ra. Ông nội nghe nói, vội vàng đưa tôi đến nhà Hình Nhi. Ông nội gõ cửa. Không ai trả lời. Ông nội cau mày. Đột nhiên sửng sốt một chút. Có gì lạ lắm. Hình như ngửi thấy gì đó. Sắc mặt lập tức thay đổi. Theo sát ông nội, chân to mạnh đạp lên cửa. Ông nội dùng chân, sức mạnh rất lớn. Cửa bị đá ra. Khoảnh khắc cánh cửa mở ra, một mùi màu thơm đến lỗ mũi. Ông nội bình tĩnh bước về phía nhà. Tôi vội vàng đi theo. Vào nhà, nhìn thấy cảnh tượng trước mắt, tôi sợ quá. Bởi vì 3 người nhà Hình Nhi ngã trong máu. 3 đôi mắt nhìn chằm chằm trần nhà. Thật kinh khủng. Lúc này sắc mặt của ông nội cũng rất khó coi. Tôi từ từ nhìn lên trần nhà. Chỉ thấy một dòng chữ đẫm máu trên trần nhà. Rất dễ thấy. Cho người ta một cảm giác kinh khủng. Vây mệnh không trả ắt phải chớt. Khi nhìn thấy dòng này viết, thân thể ông nội vô thức run rẩy một chút. Sắc mặt cũng lập tức trở nên khó coi rất nhiều. Không đợi tôi hỏi, ông nội liền nói, mau về nhà. Sau đó vội vàng rời khỏi nhà Hình Nhi. Tôi cũng nhanh chóng đuổi theo. Ông nội đi rất nhanh. Hình như phía sau có cái gì đó đuổi theo chúng tôi. Sau khi về đến nhà, ông nội cũng là vẫn nghiêm mặt cũng không nói chuyện. Tôi cũng không dám hỏi gì. Đến tối, ông nội thay đổi trang phục, nghiêm túc nói với tôi rằng ông sẽ đi ra ngoài.
Sau khi ông đi, bất kể chuyện gì xảy ra nữa, con phải ở trong quan tài suốt đêm. Đừng ra ngoài vào ban ngày, đừng đi đâu cả. Nói xong ông nội vội vàng rời khỏi nhà. Sáng hôm sau, khi tôi ngủ ngon trong quan tài, đột nhiên bị tiếng gõ cửa đánh thức. Tôi nhanh chóng chui ra khỏi quan tài, đi ra ngoài. Ra ngoài, phát hiện lại là đứa lắm của có thường bắt nạt tôi. Tôi nghi hoặc hỏi Phú Quý, cậu có việc gì không? Phú Quý không nói, chỉ dùng ngón tay chỉ bên cạnh thôi. Tôi nhìn, chỉ thấy một chiếc quan tài lớn màu đỏ đặt ở đó. Nhìn quan tài màu đỏ trước mắt, luôn có một cảm giác quen thuộc kỳ lạ. Chiếc quan tài này hình như đã thấy ở đâu đó. Đúng rồi, đây chính là chiếc quan tài ở mộ sau núi. Sao lại chạy đến cửa nhà tôi? Ngay lúc này, ông nội mang theo mấy cái người đàn ông to lớn mạnh mẽ bước tới. Sau đó nói với tôi đưa cái quan tài này, chọn lại một vùng đất phong thủy. Lát nữa đi chôn cất anh ta một chút. Ông ơi, đây không phải là quan tài trống rỗng ở phía sau núi sao? Tại sao phải chôn lại? Ông nội hung hăng nói với tôi. Sao con nói nhiều vậy? Muốn sống thì câm miệng lại. Bây giờ đi gõ vài cái cho dương cửu của con. Chúng ta sẽ đi sau. Sau đó tôi và ông nội đến chỗ dương cửu. Tôi quỳ xuống. Lúc này ông nội nghiêm khắc nói, con không nhanh quỳ lạy dương cửu của con nhanh lên. Ông ơi, con đã làm gì sai? Tại sao lại để con nhận sai? Và chuyện quái gì với cái quan tài ngoài kia vậy? Con đâu ra nhiều chuyện vớ vẩn thế? Mau quỳ lạy dương cửu của con. Tôi nhìn ánh mắt sắc bén của ông nội. Phải nghe lời ông. Ngoan ngoãn hướng về linh vị của dương cửu, cúi đầu 3 cái. Tôi đang ở trước mặt ông dương cửu. Sau khi lạy 3 cái, ông nội lấy ra một tờ giấy phủ đối với tôi. Trong miệng còn lẩm bẩm cái gì, giống như tụng kinh vậy, nhưng giọng ông nội rất nhỏ. Tôi cũng không nghe rõ cụ thể ông nội đang nói gì. Sau đó ông nội lại lấy một ít giấy vàng ra ngoài, đưa tờ giấy vàng cho một trong số họ. Sau đó nói với những người đàn ông mạnh mẽ này, khi các anh sẽ kiêng quan tài, bọc những tờ giấy vàng này vào gậy của quan tài. Nhờ trong quá trình khiêng quan không được tiếp xúc trực tiếp với quan tài. Giấy vàng này được dùng riêng biệt, chắc các bạn đều hiểu rồi. Ông nội rất nghiêm túc, nói với 4 người bọn họ. 4 người khiêng quan nghe ông tôi nói như vậy, đương nhiên cũng hiểu ý ông nội tôi. Cũng biết cái quan tài này chắc chắn không đơn giản, cũng không phản bác gì cả, đã gật đầu đồng ý. Sau đó ông nội trở về phòng, lấy một bộ quần áo, đi đến chỗ tôi và nói, thằng nhóc, nào, mặc cái này vào đi. Nghe ông nội nói vậy, tôi liền đưa tay ra nhận lấy chiếc áo này. Nhưng tôi nhìn kỹ hơn, chiếc váy này hóa ra là Tử Ý. Tôi thầm nghĩ Tử Ý không phải là áo của người chết mới mặc sao? Tại sao ông nội lại bắt tôi mặc Tử Ý? Tôi liền nghi hoặc hỏi ông nội, đây không phải là Tử Ý sao? Quần áo của người chết, tại sao lại để con mặc? Con không mặc đâu. Cái này mặc ra ngoài, còn không làm người khác cười rụng răng sao? Ông nội nghe thấy tôi không mặc, lấy ra một cây gậy, tức giận hét vào mặt tôi, thằng báo thủ. Mặc hay không? Nhìn cây gậy to và to trên tay ông nội, cuối cùng tôi đã chọn từ bỏ sự kháng cự. Yên lặng trở về phòng mình. Mặc Tử Ý mà chỉ có người chết mới mặc. Tôi mặc Tử Ý và đi ra ngoài. Chỉ thấy 4 người khiêng quan này đã nâng quan tài lên, sẵn sàng đi. Lúc này ông nội nói với tôi, lát nữa, thành thật mà nói, đi theo phía sau đội là được rồi. Nhưng tôi phát hiện 4 người khiêng quan này đều đỏ mặt, sắc mặt xấu xí, có vẻ như rất khó để mang theo chiếc quan tài này. Tôi nghĩ chiếc quan tài giống này tối đa cũng là 200 cân, không nên biểu hiện vất vả như vậy đâu. Tôi hỏi ông nội, quan tài này hình như có vấn đề, trông có vẻ rất nặng. Ông nội quay lại đánh tôi đúng một trận. Thằng nhóc, nói nhảm càng ngày càng nhiều,
Con không nói chuyện, không ai coi con là người câm. Sau đó, ông nội quay lại và hét lên để lên đường. Mấy người khiêng quan tài lên đường. Tôi và ông nội đi theo phía sau nhóm. Dưới sự sắp xếp của ông nội, 4 người khiêng quan này trực tiếp đặt quan tài vào. Trong hố chôn đã đào trước rồi. Ông nội còn đặt 3 cây hương trước mộ, đốt một ít tiền giấy. Sau đó liền dặn dò mấy người khiêng quan tài kỹ càng. Sau khi mấy người hoàn thành, ông tôi đã cho họ một số thỏi vàng để trả công. 4 người khiêng quan, tôi định nói gì đó với ông tôi. Nhưng sau khi nhìn thấy thỏi vàng lớn trong tay, cũng không mở miệng nữa. Mấy người cầm thỏi bạc liền cùng nhau rời đi. Sau khi về đến nhà, tôi thực sự không thể chịu đựng được những nghi ngờ trong lòng. Hỏi lại ông tôi: ông nội, sao cái quan tài đó trông nặng thế? Không phải là trống sao? Tại sao con xem 4 người khiêng quan đó nâng lên vất vả quá? Và tại sao ông lại bắt con mặc tử ý? Lần này ông nội cũng không giận tôi, chỉ nói với tôi một cách nghiêm túc: đừng hỏi về những chuyện này nữa. Khi thời điểm chín muồi, người tự nhiên sẽ hiểu được ý tốt của ông nội. Và tối nay khi đi ngủ cũng phải mặc tử ý ngủ, đừng cởi ra. Nghe ông nội nói vậy, tôi cũng không thể hỏi thêm bất cứ điều gì. Tôi mặc tử ý khi ngủ ngon trong quan tài. Đột nhiên một cơn gió lạnh ập đến, trực tiếp đánh thức tôi dậy. Tôi nghĩ, sao lại có gió trong căn phòng này? Thỉnh thoảng còn có tiếng chim hót. Điều kỳ lạ nhất là tôi có thể nhìn thấy bầu trời. Chẳng lẽ mái nhà của tôi trở nên trong suốt sao? Nghĩ đến đây, tôi nhanh chóng ngồi dậy khỏi quan tài. Tôi bị một cảnh tượng trước mắt sợ hãi không nhẹ. Bởi vì nơi này chính là nghĩa địa của núi sau. Tôi sợ đến mức nhảy ra khỏi quan tài, chạy xuống núi. Nhưng tôi vừa chạy được vài bước, tôi nhìn thấy một người đàn ông nằm phía trước. Tôi nhìn kỹ hơn, người này chính là Hinh Nhi. Không biết tại sao thi thể của Hinh Nhi lại ở đây. Và tại sao tôi lại ở đây? Càng nghĩ càng cảm thấy kỳ lạ. Tôi lại vội chạy xuống núi. Vừa chạy một lúc, tôi thấy ông tôi đang đi về phía tôi. Chạy tới ông nội, trong lòng tôi lập tức không còn cảm giác sợ hãi nữa. Tôi phấn khích gọi ông nội là ông nội. Con ở đây. Ông nội đến bên tôi, rồi hỏi thằng nhóc: tối qua con đi đâu? Sao bây giờ lại ở đây? Con cũng không biết chuyện gì đang xảy ra. Tối qua con đã làm theo lệnh của ông, mặc tử ý ngủ trong quan tài. Khi con thức dậy, con đã xuất hiện ở phía sau ngọn núi này. Con cũng thấy kỳ lạ vì sao mình lại ở phía sau núi. Ngoài ra, con vừa nhìn thấy thi thể của Hinh Nhi. Ông nội nghe tôi nói vậy, mặt sợ hãi hỏi: ngươi nói cái gì? Con đã thấy xác của Hinh Nhi. Làm sao có thể như vậy? Không thể nào. Về nhà đi, tôi đi xem chuyện gì đang xảy ra. Nói xong ông nội liền đi về phía mộ phần phía sau núi. Nhìn ông nội sợ hãi, tôi cũng nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Để ông nội đi xem chuyện gì đang xảy ra trước đã. Tôi vẫn nghe lời ông nội. Về nhà đi. Sau khi về đến nhà, tôi liền tùy tiện tìm một phim hoạt hình xem lên. Không lâu sau, ông tôi vội vã trở về. Điều đầu tiên ông nội làm khi về nhà là kiểm tra tử ý trên người tôi. Ông nội nhìn kỹ một lúc, chỉ hét lên rằng: nghiệt chướng này, dám đùa tôi. Muốn để cho lão tử tuyệt hậu, tôi xem ai trong các người có khả năng này. Nghe ông nội nói vậy, tôi cũng bị sảng. Tôi vội vàng hỏi ông nội: cái quái gì thế này? Tôi gần như bị ông làm dối. Ông nội nghe tôi hỏi như vậy, tức giận nói: vì sao con lại xuất hiện ở nghĩa địa sau núi? Bởi vì tử y của con có vấn đề. Tôi tự hỏi làm thế nào tử y có thể sai? Tôi liền nghi hoặc hỏi ông nội: tử y này không phải do ông nội tự làm sao? Làm sao có thể xảy ra vấn đề? Ông nội nghe tôi hỏi như vậy, tức giận càng lớn, báo thù: thằng nhóc không có não à? Nếu ông nội tự tay làm thì làm sao có thể xảy ra vấn đề?
Đây là ta tìm người khác làm. Mau đi cởi cái áo này ra đi. Nghe ông nội nói vậy, tôi quay người đi về phía phòng ngủ. Ngay lúc này, Vương Tử cùng thôn vội vàng chạy đến nhà tôi. Hét to đến không tốt rồi. Không tốt rồi, mộ của người đó đã bị người ta đào rồi. Cái gì? Ngôi mộ của kẻ đó đã được đào? Anh có chắc không? Làm sao tôi có thể nói những điều như vậy? Thật đấy. Nếu ông không tin, ông có thể đi xem một chút. Nghe được lời này của Vương Ma Tử, ông nội theo hắn ra khỏi nhà. Tôi cũng đi theo họ. Tôi theo ông nội đến mộ của Dương Cửu. Lúc này đã có rất nhiều đám đông ăn dưa vây quanh đây. Lúc này từ trong đám đông đi ra một người, đi đến bên tôi, nhìn tôi dữ dội. Người này tên là Dương Vô Cực, là con trai của ông Dương. Dương Vô Cực vô cùng tức giận hét vào mặt tôi. Được rồi, mày là Hắc Uông, mày trả thù và đã đào mộ cha tao. Nghe anh ta nói vậy, tôi nhanh chóng giải thích rằng không phải tôi. Chú Dương, chú nhầm rồi. Không phải tôi không đào mộ ông Dương Cửu. Không phải mày, có người nói nhìn thấy mày hôm nay. Sáng sớm đã chạy xuống từ ngọn núi này rồi. Sáng sớm mày làm gì ở đây? Nghe Dương Vô Cực nói như vậy, tôi nhanh chóng giải thích. Tôi cũng không biết làm thế nào tôi lại vào được đây. Tôi vừa tỉnh dậy thì thấy mình ở phía sau núi. Vì vậy, sáng sớm nay, vừa vội vàng chạy xuống từ trên núi. Lúc này ông tôi cũng mở miệng nói không phải do Tiểu Hắc. Đào mộ là một công việc thể chất. Tiểu Hắc yếu từ nhỏ, nó không thể có đủ sức để đào mộ được. Cháu trai ngoan, tôi và bố cháu là bạn sinh tử. Ngoài ra, bố cậu còn có ơn cứu mạng cho Tiểu Hắc. Ngay cả khi con không tin vào Tiểu Hắc, cũng phải tin chú cháu đi. Còn nữa, cháu không phát hiện ra bố cháu, cả người và quan tài đều biến mất sao? Nghe ông tôi nói vậy, Dương Vô Cực vội vàng quay đầu nhìn lại. Mộ của ông Dương đã được đào lên, nhưng ngôi mộ trống rỗng, ngay cả quan tài cũng biến mất. Lúc này Dương Vô Cực lớn tiếng kêu lên, nhà ta không có oán không có thù với người khác. Là ai muốn làm như vậy với nhà tôi? Chú ơi, bố cháu có ơn cứu mạng cháu chú. Ngoài ra, cậu vẫn là mang ơn của cha tôi. Bây giờ xác của cha tôi mất tích. Cậu có muốn giúp đỡ không? Nghe Dương Vô Cực nói như vậy, ông nội vội vàng đồng ý. Cháu trai ngoan, cháu yên tâm, chuyện này giao cho tôi. Ta là chú, ta hứa sẽ tìm thấy xác của cha con. Sau đó tôi về nhà với ông nội. Ông nội nói với tôi vài chuyện, đi ra ngoài tìm xương của Dương Cửu. Còn lại tôi ở nhà cũng rất chán. Tôi muốn ra ngoài đi dạo. Tôi vừa ra ngoài thì gặp phải Phú Quý. Phú Quý đến bên tôi, mặt sợ hãi nhìn tôi nói còn có. Tôi muốn nói với cậu một chuyện. Cậu muốn nói gì? Có phải lại muốn bắt nạt tôi không? Không phải đêm hôm trước tôi đã thấy ông của cậu, ông ấy đã rớt một người. Nghe Phú Quý nói như vậy, tôi lập tức nổi giận. Cậu thường bắt nạt tôi thì thôi, còn nói ông tôi rớt người, cậu quá đáng rồi. Thật đấy, tôi đã tận mắt nhìn thấy nó vào đêm hôm trước. Sau khi ông cậu rớt người, đặt người đó vào cái trước cửa nhà bạn, trong quan tài màu đỏ. Tôi đã định nói với cậu vào sáng hôm qua, nhưng ông của cậu vừa vặn trở về với mấy người khiêng quan. Tôi cũng không dám mở miệng. Tôi trông hắn cũng không giống như đang nói dối. Tôi nhớ lại chiếc quan tài nặng nề hôm qua. Chẳng lẽ bên trong thật sự có người? Tôi nằm trong quan tài vào ban đêm, sao cũng không ngủ được. Trong lòng chỉ muốn biết thôi, tại sao Dương Cửu lại mất tích cùng với quan tài? Và tại sao chiếc quan tài đó lại nặng như vậy? Đúng lúc đó tôi nghe thấy tiếng cửa nhà mình vang lên. Hình như là ông nội đi chơi rồi. Tôi vội vàng chui ra khỏi quan tài, đi ra ngoài. Ông nội cầm một cái cuốc đi về phía núi sau. Tôi cũng lặng lẽ đi theo phía sau. Ông nội đến một nghĩa địa ở phía sau núi. Vừa mới dừng lại, tôi nhanh chóng trốn sau một ngôi mộ. Lúc này chỉ thấy ông nội vẫy cuốc trong tay và bắt đầu đào mộ.
Không lâu, ngôi mộ này đã bị ông nội mở ra. Sau đó ông nội vứt cái cuốc trong tay đi. Đi sang một bên kéo ra một người. Tôi nhìn kỹ hơn. Người này chính là Hinh Nhi. Sau khi ông nội ném Hinh Nhi đến ngôi mộ này, lại đi sang một bên, lại kéo ra hai người nữa, là bố mẹ của Hinh Nhi. Tôi không thể tin vào mắt mình. Nhìn ông nội đen cha mẹ của Hinh Nhi cũng bị ném vào mộ, sau đó đổ đầy đất. Tôi không hiểu tại sao ông nội lại làm như vậy. Lúc này tôi cảm thấy ông nội giống như một người khác. Nó thực sự đã thay đổi nhận thức của tôi về ông nội. Lúc này, khói trắng bốc lên xung quanh ngôi mộ. Sau đó tôi nhìn thấy phía trên ngôi mộ có mấy người xuất hiện. Có Hinh Nhi, một nhà 3 người, và một người lạ. Mỗi người trong số họ đều nhìn chằm chằm với đôi mắt to, nhìn ông tôi. Tôi hoàn toàn bị sốc khi nhìn thấy cảnh này. Tôi nghĩ, người lạ mặt này có phải là người phú quý nói không? Người mà ông tôi đã rớt. Cuối cùng tôi vẫn không thể chịu đựng được, trực tiếp ngất xỉu ở phía sau mộ. Ngay lúc đó, ông nội lấy ra một thanh kiếm. Hãy hét lên, tôi xem ai trong số các người dám tự phụ. Thanh kiếm này toàn thân tỏa ra ánh sáng vàng. Trông như thế đấy, khiến cho những người này sợ. Mấy người này bị ánh sáng vàng của bảo kiếm chiếu, không mở mắt được. Bị sợ hãi liên tục lùi lại rất nhanh, sắp biến mất trong không khí. Khi tôi thức dậy lần nữa, đã là trưa ngày hôm sau rồi. Tôi mở mắt ra, tìm thấy chính mình nằm trong quan tài ở nhà. Tôi nhanh chóng chui ra khỏi quan tài. Tôi lập tức bị giật mình, bởi vì ông nội đang canh chừng tôi bên cạnh quan tài. Tôi run rẩy hỏi ông nội, sao ông lại ở đây? Ông nội không trả lời câu hỏi của tôi, hỏi ngược lại, tối qua tôi có ngủ ngon không? Tôi mới nhận ra, tối qua lén theo ông nội lên núi sau. Ngất xỉu rồi, nhưng làm sao tôi về được? Có lẽ ông nội biết tôi đang theo dõi ông ấy. Tôi sẽ giả vờ như tôi không biết chuyện gì đang xảy ra, trực tiếp mở miệng nói ngủ rất ngon. Vậy thì tốt rồi, nói xong ông nội liền quay người rời đi. Tôi không nghĩ ông nội đã nói gì về đêm qua, cũng vội vàng đi theo ông nội ra ngoài nhà. Vừa ra ngoài, tôi tìm thấy một cái quan tài trong sân. Tôi nghi hoặc hỏi ông nội, cái quan tài này là sao vậy? Sao lại thêm một cái quan tài nữa? Lúc này ông nội nói, bên trong quan tài này là dương cửu của con. Nghe ông nội nói như vậy, tôi liền đi đến bên cạnh quan tài. Quan tài này được đậy lại, tôi cũng không nhìn thấy xác của dương cửu. Lúc này ông nội nói, mở quan tài ra đi, đừng sợ. Nghe ông nội nói vậy, tôi liền trực tiếp mở nắp quan tài này ra. Ngay sau đó một mùi hôi thối của than đến lỗ mũi. Mùi khó chịu này, nó làm tôi buồn nôn. Tôi cố nén mùi hôi này, nhìn xuống quan tài. Cái này vừa nhìn tôi liền chớp lặng, bởi vì thi thể của Dương Cửu còn nguyên vẹn, như thể một người sống đang ngủ. Tôi quay người lại nhìn ông nội sợ hãi. Ông nội liền mở miệng nói, con có phải rất nghi hoặc không? Tại sao thi thể của ông Dương Cửu lại không nằm trong chỗ cũ? Nói mau về Dương Cửu đi. Tại sao thi thể của ông Dương Cửu lại không nằm trong chỗ cũ? Nói một cách có hàm ý với cháu trai của mình. Đến lúc đó con sẽ tự nhiên hiểu. Đừng hỏi những chuyện này nữa. Mặc dù ông nội không nói cho tôi biết tại sao thi thể Dương Cửu không bị thối rữa, nhưng tôi cũng có thể đoán được một điều. Nhưng ông nội không muốn nói thêm, tôi cũng không dám hỏi thêm nữa. Sau đó tìm được mấy người nâng quan, đem quan tài lên đường về phía núi sau. Dương Vô Cực cũng là sớm ở phía sau núi chờ. Nâng quan trực tiếp đưa quan tài đặt vào hố trước đó rồi. Lúc này ông nội tôi mở miệng ra lệnh cho mấy người khiêng quan. Mấy người đến mộ 4 hướng đông nam tây bắc, đốt một ít tiền giấy. Sau đó một số người đi đến xung quanh ngôi mộ, đốt tiền giấy. Cùng với gió thổi qua, ngọn lửa cũng ngày càng lớn. Trước đây cháy càng ngày càng mạnh, chẳng bao lâu nữa nó sẽ cháy hết. Ông nội liền bảo mọi người lấp đất phong quan. Sau khi lấp đầy đất, chúng ta chuẩn bị xuống núi về nhà.
Đúng lúc đó một cơn gió lạnh ập đến. Cho tiền giấy vừa đốt cháy, thổi vào mắt mọi người. Mấy người chúng tôi nhanh chóng lấy tay xoa hai mắt. Khi chúng ta mở mắt, thấy ông Dương trên mộ của chính ông ấy. Nhìn thấy tình huống này, lưng tôi lạnh buốt, ngồi trên mặt đất. Dương Vô Cực sợ hãi hét lên, cha, ông ta hồi sinh sao? 4 người khiêng quan này sợ đến nỗi chạy mất. Chỉ có ông tôi đứng yên tại chỗ. Nhưng mặt ông nội cũng đầy sợ hãi. Hình như sao cũng không ngờ chuyện này lại xảy ra. Và Dương Cửu vẫn đang lơ lửng trên mộ ông, lạnh lùng nhìn chúng tôi. Ngay lúc này, miệng Dương Cửu bắt đầu co giật, nói ra một câu, vay mệnh không trả, ắt phải chết. Ánh trăng chiếu vào khuôn mặt nhợt nhạt của Dương Cửu, trông rất kỳ lạ. Khi tôi không biết phải làm gì, lúc ông nội lại đi về phía Dương Cửu. Ông nội đi đến bên cạnh Dương Cửu, thì thầm vài lời với Dương Cửu. Sau đó Dương Cửu biến mất. Tôi cũng không nghe chính xác ông nội nói gì, cũng không rõ Dương Cửu sao lại đột nhiên biến mất. Lúc này ông nội nói đi thôi. Không sao đâu, về nhà thôi. Nghe ông nội nói vậy. Chúng ta sẽ về nhà cùng nhau, mau đi xuống núi. Sau khi về đến nhà, ông nội lấy ra một miếng ngọc bội, nói với tôi, cháu trai ngoan, hãy mang nó theo. Đây là vật gia truyền của gia đình chúng ta. Mang theo nó sẽ giữ cho con an toàn. Tôi cầm ngọc bội trong tay ông nội hỏi ông nội, đây là ngọc bội gì? Trông có vẻ đáng giá đấy. Ông nội mở miệng nói đây là âm dương ngọc bội, là bảo bối hiếm có của hai giới âm dương. Đừng làm mất nó. Vốn bây giờ không định đưa cho con, nhưng bây giờ phải đưa cho con rồi. Buổi tối tôi mang theo ngọc bội nằm trong quan tài. Luôn cảm thấy ông nội thật kỳ lạ, có rất nhiều chuyện giấu tôi. Nghĩ đến đau đầu cũng nghĩ không hiểu. Và cảm giác như gần đây sẽ có chuyện gì đó lớn xảy ra. Sáng sớm ngày hôm sau, tôi bị đánh thức bởi một tiếng gõ cửa. Tôi tự hỏi tại sao ngày này lại có nhiều chuyện như vậy. Con có thể làm cho người ta ngủ ngon không? Tôi nhảy ra khỏi quan tài, đi ra ngoài. Đến bên ngoài liền nhìn thấy Dương Vô Cực vẻ mặt sợ hãi. Nói lắp bắp với tôi và nói này, có ông nội, ông của cậu, ông ấy xảy ra chuyện rồi. Nghe được lời nói của Dương Vô Cực, tôi cảm thấy như một tia sáng từ màu xanh. Sao ông tôi lại xảy ra chuyện? Tối qua vẫn ổn, sao sáng sớm nay lại xảy ra chuyện? Tôi vội hỏi Dương Vô Cực, chuyện gì đã xảy ra với ông tôi? Dương Vô Cực mở miệng nói đến ông nội của cậu. Ông tự sát trước mộ cha tôi. Cậu đi xem đi. Nghe tin này, tim tôi đập mạnh. Một cảm giác đau đớn dâng lên trong lòng tôi. Tôi phát điên chạy lên núi. Khi tôi chạy đến mộ Dương Cửu, đã có rất nhiều người. Nơi tôi nhanh chóng chen vào đám đông. Tôi thấy ông tôi nằm trong máu. Hơn nữa trong tay còn cầm một thanh bảo kiếm lớn. Tôi không thể tin rằng ông tôi đã tự tử. Tôi không thể chấp nhận sự thật này. Tôi quỳ bên cạnh xác ông nội, khóc lớn. Lúc này, bình thường phú quý bắt nạt tôi cũng không xem được nữa. Mở miệng an ủi tôi đừng khóc. Đừng khóc, người chết không thể sống lại. Đưa ông nội cậu về nhà và chôn cất đi. Với sự giúp đỡ của dân làng, chẳng bao lâu nữa nhà tang lễ của ông tôi sẽ được xây xong. Nhưng dân làng cũng không dám ở nhà tôi lâu. Sau tất cả, cái chết của ông tôi thật kỳ lạ. Chỉ còn lại một mình tôi ở linh đường của ông nội. Không lâu sau đó, nhà tôi đột nhiên đến một người. Người đàn ông trung niên mặc áo choàng. Tôi thấy anh ta cũng không giống người xấu. Tôi hỏi, dám hỏi đại sư có chuyện gì không? Người này mở miệng nói, ta là cảm giác được âm dương ngọc bội. Đi theo suốt chặng đường đến làng của cậu, tôi thấy nhà cậu rất hung khí. Đúng vậy. Mặt dây chuyền ngọc bích đang đeo trên cổ cậu. Chắc trong quan tài này là ông nội cậu. Nặng lắm, cần phải vượt qua tốt. Đúng vậy. Sau khi ông tôi đưa nó cho tôi tối qua,
Sáng nay xảy ra chuyện rồi. Dám hỏi đại sư muốn nói gì? Vì cậu đã hỏi một cách chân thành, vậy tôi sẽ từ bi nói cho cậu biết. Để ngăn chặn thế giới bị hủy diệt, để bảo vệ hòa bình thế giới, tình yêu và cái ác thực sự, nhân vật phản diện dễ thương và quyến rũ. Tôi là một fan hâm mộ của tiểu mão GVU, của trứng nhỏ, bạn cứ gọi tôi là Lỗ đại sư đi. Ông của cậu chết thảm hại, phải canh thức siêu độ 3 ngày sau mới có thể siêu sinh. Cậu còn trẻ, hãy để đại sư giúp cậu vượt qua kiếp nạn. Cậu về nghỉ ngơi đi. Nghe đại sư Lỗ nói vậy, tôi về phòng nghỉ ngơi rồi. Đại sư Lỗ này là một đạo sĩ rất có trách nhiệm. Ông ấy đã dành 2 ngày cho ông tôi. Ngày thứ 3 tôi thấy anh ấy thật sự quá mệt mỏi, đến và hỏi thăm anh ta. Đại sư Lỗ, hãy giao cho tôi ngày cuối cùng này. Sư phụ Lỗ vốn không đồng ý. Dưới sự thuyết phục của tôi, về phòng nghỉ ngơi đi. Tôi quỳ bên cạnh quan tài của ông nội, đã khóc hết nước mắt. Nhưng tôi vẫn còn là một đứa trẻ, không có kinh nghiệm của người lớn. Trước khi tôi biết điều đó, tôi đã ngủ thiếp đi. Ngay khi tôi đang ngủ say, đột nhiên nghe thấy một tiếng nổ lớn. Tôi đứng dậy và nhìn, tin thấy quan tài của ông tôi đã được mở ra. Tôi nhanh chóng đi đến bên cạnh quan tài, nhìn vào quan tài. Cái nhìn này làm tôi trực tiếp chết lặng. Trong quan tài trống rỗng, ông tôi mất rồi. Tôi tận mắt nhìn thấy dân làng đen thi thể của ông tôi. Vào quan tài, tôi mới ngủ chưa? Chợp mắt một lúc, thi thể của ông nội đã biến mất. Tôi nhanh chóng chạy đến phòng của đại sư Lỗ, hét to lên, không được rồi, đại sư Lỗ. Ông ấy đi rồi, không tốt, đại sư Lỗ. Ông ấy đi rồi. Sư phụ Lỗ nghe tôi nói vậy, lập tức liền tỉnh dậy. Hắn vội vàng từ trên giường bò dậy, đi về phía nhà tang lễ của ông tôi. Đại sư Lỗ đi thẳng đến bên cạnh quan tài, đi kiểm tra tình hình. Lúc này, đại sư Lỗ dường như phát hiện ra điều gì đó bất thường. Sắc mặt lập tức trở nên khó coi hơn rất nhiều. Và ông của cậu có thể đã thật sự mất rồi. Bạn phải chuẩn bị tinh thần để đối mặt với sự thật này. Nghe đại sư Lỗ nói vậy, tâm trạng tôi trở nên vô cùng nặng nề. Tôi không biết phải làm gì nữa. Lúc này Lỗ đại sư mở miệng nói Tiểu Hắc, giờ không phải lúc để buồn. Ưu tiên hàng đầu là tìm ông của cậu trước. Tôi sẽ giúp cậu tìm ông ta. Nhưng có một điều phải nói trước. Chúng ta chỉ có 5 ngày để đưa ông nội cậu về. Nếu không hậu quả sẽ không thể tưởng tượng được. Nghe đại sư Lỗ nói vậy, trong lòng tôi cũng rất vội. Tôi vội vàng hỏi, làm thế nào tôi có thể tìm thấy ông tôi trong thời gian ngắn? Không khó đâu, cậu có liên hệ với ông nội cậu. Chỉ cần lấy một giọt máu ở ngón giữa của cậu, tôi có thể cảm nhận được ông của cậu. Tự nhiên cũng có thể tìm được ông của cậu. Nói xong liền lấy ra một cái bát đi đến bên cạnh tôi. Để cứu ông nội, tôi không nói hai lời trực tiếp cắn đứt ngón giữa của tôi, đổ máu vào bát. Sau đó tôi đặt bàn thờ trong sân nhà tôi. Thầy Lỗ đặt cái bát lên bàn, sau đó lại đốt mấy tờ giấy phúc, ném vào bát, nhắm mắt lại, trong miệng bắt đầu nói một chút. Câu thần chú tôi không hiểu. Mở mắt ra nói, tôi biết ông cậu ở đâu, đi với tôi. Nói xong liền chạy về hướng núi sau. Tôi cũng nhanh chóng đi theo phía sau. Tôi theo sư phụ Lỗ đến tận mộ của ông Dương Cửu. Hắn mới dừng lại. Tôi thấy đó là mộ của Dương Cửu, hỏi một cách nghi ngờ, đây là mộ của ông Dương, ông tôi không ở đây đâu. Sư phụ Lỗ không nói gì, chỉ là lấy ra 3 bức ảnh và đưa cho tôi. Sau đó nói, nếu tôi không tính sai, mạng của ngươi hẳn là cái mạng của chủ nhân ngôi mộ này phải không? Vẫn chưa đợi tôi trả lời câu hỏi của đại sư Lỗ, 3 cây hương trong tay tôi đột nhiên lắc lư vô cớ. Bởi vì tôi cầm hương không nhúc nhích chút nào, không biết tại sao nó lại lắc lư. Nhìn thấy cây hương của tôi di chuyển, tôi lập tức hoảng sợ, vội vàng mở miệng nói rằng có người đang kéo hương trong tay tôi. Nhưng giọng nói của tôi vừa rơi,
hương trong tay tôi trực tiếp đứt gãy rơi xuống đất. Mà lúc này đại sư Lỗ vẻ mặt nghiêm túc. Có vẻ như tôi đã đúng. Thực ra, lần đầu tiên tôi nhìn thấy cậu, chỉ cần tính ra cậu là do vầy không đủ tháng nhất định sẽ chớt trẻ. Và cậu biết mặt dây chuyền ngọc bích cậu đeo trên cổ có tác dụng gì không? Tôi vội vàng nói rằng tôi không biết có tác dụng gì. Tôi chỉ biết đây là ông tôi, di vật duy nhất để lại cho tôi. Sư phụ Lỗ lại tiếp tục giải thích. Vật này là âm dương ngọc bội, là bảo bối hiếm có ở ranh giới âm dương. Người nào có được hắn, ngay cả Diêm Vương lão tử cũng phải kính hắn 3 phần. Nhưng cậu là sinh non, không đủ tháng thì chớt. Ông của cậu đã cố cứu cậu, làm bất cứ điều gì để đổi mạng cho cậu. Ông của cậu làm vậy là bị trời phạt. Nghe đại sư Lỗ nói vậy, ông nội tôi lập tức nổi giận. Tức giận hét vào mặt đại sư Lỗ. Đừng nói thế, ông nội. Ông tôi không giết người. Tôi không muốn gặp lại anh nữa. Nói xong tôi quay người chạy xuống núi. Khi tôi trở lại sân nhà tôi nhìn thấy trên nóc nhà tôi lại đông đúc một đám quạ đen bu đầy. Số lượng quạ này rất nhiều. Tôi mở to mắt, đếm nửa ngày cũng không đếm rõ có bao nhiêu con. Nó đứng lặng lẽ trên mái nhà mà không kêu. Từng con một như đang ngủ. Quạ luôn đại diện cho điểm xấu. Nhìn con quạ trên mái nhà, nó hiện lên trong đầu tôi. Ông tôi chết thảm. Chắc là do con quạ xui xẻo này. Ông tôi chết rồi. Trong lòng tôi tức giận, vội vã đuổi những con quạ này đi. Nhưng bất kể tôi hù dọa như thế nào, những con quạ này luôn ở trên mái nhà của tôi, không có động tĩnh, như thể đã nhận ra nhà tôi, chỉ là không muốn rời đi. Thanh kiếm không thể đuổi những con quạ này. Tôi đi về phía ngôi nhà. Tôi đi đến quan tài của ông nội. Nhìn chiếc quan tài trống rỗng này, nước mắt không biết vô tình rơi xuống. Ông nội cả đời vui vẻ, sau khi chết còn bị người ta bôi tội giết người. Cuối cùng ngay cả thi thể cũng không biết đi đâu. Lúc này trong lòng tôi thề nhất định phải tìm lại thi thể của ông nội. Rồi tôi quỳ xuống cạnh quan tài của ông nội. Cứ như vậy đến tối. Bên ngoài rất yên tĩnh, ngây thường gà gáy chó kêu không ngừng. Nhưng tối nay bên ngoài yên tĩnh một mảnh. Trong lòng tôi hoảng sợ. Tôi luôn cảm thấy tối nay có chuyện lớn xảy ra. Ngay lúc này, con quạ bên ngoài bỗng nhiên kêu lên. Trong lòng tôi cảm thấy khó chịu. Tôi nghĩ con quạ phiền phức này sao lại kêu lên vào giờ này. Tôi chuẩn bị ra ngoài kiểm tra tình hình. Tôi vừa đi vài bước, tôi nhìn thấy một khuôn mặt trắng bệch xuất hiện trước mắt tôi. Khi tôi nhìn thấy khuôn mặt này, tôi sợ hãi liên tục lùi lại, ngồi trên mặt đất. Lúc này mặt ông tôi trắng bệch, đôi mắt trống rỗng nhìn chằm chằm vào tôi. Miệng còn lộ ra một bóng ma, nụ cười của ông. Tôi ngồi dưới đất sợ hãi vô cùng hỏi ông nội. Có chuyện gì vậy? Tôi không biết ông nội bị sao nữa. Không biết tại sao ông lại như thế này. Chẳng lẽ đây là điều mà đại sư Lộ nói sao? Khi tôi bị sốc, ông tôi vừa nhảy vừa lao vào tôi. May mà tôi phản ứng quá nhanh. Một tia chớp trực tiếp né tránh cuộc tấn công của ông nội. Cơ thể của ông nội chậm chạp như máy móc, đầu ngã xuống đất. Nhìn thấy tình huống này trong lòng tôi cảm thấy đau lòng. Tôi vội vàng hỏi ông nội, ông có sao không? Bất kể ông tôi trở thành gì, cũng không thể thay đổi sự thật ông ấy là ông tôi. Tôi cũng không nỡ để ông tôi bị thương. Rồi ông tôi đứng lên. Ông dường như không cảm thấy đau. Đôi trống rỗng của ông ấy, mắt vẫn nhìn chằm chằm vào tôi. Sau khi khóe miệng nở một nụ cười kỳ lạ, trực tiếp đến bên cạnh tôi, và đôi tay cứng ngắc trực tiếp nắm lấy vai tôi. Tôi sợ hãi hét lên, ông nội mau buông tôi ra. Con là cháu trai của ông, con là Tiểu Hắc đây. Cho dù tôi gọi thế nào, ông tôi không có phản ứng gì cả. Nụ cười kỳ lạ trên mặt càng thêm nồng đậm. Tôi càng đấu tranh, sức mạnh của ông nội càng lớn. Lúc này tôi có thể cảm thấy móng tay dài của ông nội
lại đâm vào da tôi. Đau đớn. Ngay khi tôi nghĩ có lẽ tôi sẽ chết trong tay ông, đột nhiên từ ngoài cửa nhà tôi có một giọng nói quen. Ngay lúc này, đột nhiên có một giọng nói quen. Kim Quan lệnh. Mệnh gọi người. Gấp gáp như luật lệ. Thật kỳ lạ. Sau khi giọng nói quen vang lên, âm dương ngọc bội trên cổ tôi có những tia sáng vàng. Ông tôi bị ánh sáng vàng này bật ra, ngã xuống đất, không có động tĩnh. Ngay lúc này, một ông già mặc áo choàng bước vào. Ông già này có khuôn mặt hiền lành, cho người ta một loại cảm giác rất thân thiết. Cảm ơn vị đại sư vừa cứu mạng tôi. Nếu không tôi thực sự không biết phải làm gì. Lão già này chỉ là nhàn nhạt trả lời một câu: không có gì. Và ánh mắt của hắn cứ nhìn chằm chằm ông nội nằm trên mặt đất. Sau đó hắn lại lấy ra một tờ phù từ trên người hắn. Sau khi nói thêm vài câu thần chú mà tôi không hiểu, đặt tờ giấy may mắn lên cánh tay bị thương của tôi. Không lâu sau, cánh tay bị thương của tôi chữa lành một cách thần kỳ. Lúc này tôi kích động nói: đại sư thật là pháp lực cao thâm. Kính phục. Dám hỏi gọi như thế nào? Cứ gọi tôi là Lão Căng đi. Đó là những gì họ gọi tôi. Lời nói vừa rơi, một cơn gió ác thổi từ ngoài nhà. Trong nháy mắt, ông nội nằm trên mặt đất, nhưng không biết khi nào đã biến mất. Cảnh này không thể nói là kỳ lạ. Tôi sợ hãi trốn sau lưng Lão Cang, rùng mình, không dám phát ra bất kỳ âm thanh nào. Chỉ thấy Lão Cang im lặng vài giây, rồi đi vài bước về phía quan tài của ông nội và hét lên: tại sao không tái sinh? Bước vào luân hồi, nhất định phải ở lại dương gian hại người. Cho các ngươi một cơ hội. Hy vọng các ngươi nhanh chóng rời đi, đừng vô tri. Nếu không sẽ làm cho linh hồn các người tan biến. Ngay sau đó bắt đầu nổ tung. Chiếc quan tài của ông tôi đã trực tiếp bị cơn gió này lật vào. Nhìn thấy cảnh tượng kỳ lạ như vậy, tôi sợ đến mức mở to mắt, không biết phải làm gì. Lão Cang nhìn thấy tình huống này cũng sửng sốt một chút. Sau đó lớn tiếng nói: sao Diêm Vương các ngươi không linh? Vậy thì đừng trách người của lão phu không thương xót. Ngay sau đó tôi thấy anh ta rút ra một con dao dài. Con dao dài này hình như tôi có chút ấn tượng với thanh kiếm của ông tôi, chất lượng tương tự. Nghe ông nội nói đây đều là cổ vật, sức mạnh vô tận. Nhưng lần này, Lão Cang cầm con dao dài này đi ra ngoài. Tôi không biết tại sao Lão Cang lại ra ngoài. Bên ngoài có thứ gì bẩn thỉu không? Ngay sau khi Lão Cang đi ra ngoài, nhiệt độ của cả căn phòng giảm xuống ngay lập tức. Căn phòng lúc này giống như một tủ lạnh khổng lồ. Tôi không dám ở lại một phút, tất cả đều đi ra ngoài nhà. Khi tôi ra ngoài, tôi nhìn thấy mấy người đứng đối diện với Lão Cang. Khi tôi mở to mắt và nhìn kỹ những người này, tôi lập tức ngạc nhiên. Mấy người này chính là Hình Nhi, một nhà ba người, và người lạ lần trước. Lúc này Lão Cang đang trong tay cầm dao dài, một trận chém bừa bãi. Với sự kết thúc của thanh kiếm, mấy người này đều mất tích. Và tại thời điểm này, tôi cảm thấy một bàn tay lạnh lẽo ôm eo tôi, lạnh đến nỗi toàn thân tôi run rẩy. Chỉ cảm thấy nổi da gà sắp xuất hiện. Nhưng tôi nhìn lại, không có gì cả. Nhưng điều kỳ lạ là lúc này ý thức của tôi bắt đầu mơ hồ. Gót chân cũng không tự chủ được thay đổi. Và lúc đó Lão Cang phát hiện ra có điều gì đó không ổn với tôi, hét lên muốn hại người. Tìm chốt, Lão Cang thấy chân tôi không chạm đất, nhanh chóng cất con dao dài trong tay, đi sau lưng tôi, nắm lấy thứ bẩn thỉu phía sau tôi, ném mạnh xuống đất. Sau khi thứ đó rời khỏi cơ thể tôi lập tức cảm thấy thân thể nhẹ nhõm. Tôi quay lại nhìn thứ gì đó nằm trên mặt đất. Cái nhìn này trực tiếp làm tôi sợ không nhẹ. Đây không phải là Hình Nhi sao? Hình Nhi và tôi là bạn thân khi còn sống. Tôi chưa bao giờ làm tổn thương cô ấy. Tại sao cô ta lại làm hại tôi khi cô ta chết?
Tôi cũng không hiểu tại sao. Ngay khi tôi đang sửng sốt, Hình Nhi đột nhiên từ trên mặt đất chậm rãi đứng lên. Chỉ thấy cô ta để tóc dài, nhìn chằm chằm vào tôi với một nụ cười tê tét, một mặt hung hãn hướng về phía tôi nói, ta muốn cho người chết, trả mạng cho gia đình tôi. Lúc này lão Căng lớn tiếng nói, chàng trai trẻ, đừng sợ. Chỉ cần có lão phu ở đây, không ai có thể làm tổn thương cậu. Nói xong lão Căng thoáng qua, đi thẳng đến trước mặt tôi, lấy con dao dài ra, đâm xuyên qua cánh tay của Hình Nhi. Hình Nhi bị đâm, miệng liên tục phát ra những tiếng hét chói tai. Ngay sau đó toàn thân hắn cũng bắt đầu run rẩy dữ dội, biểu cảm trên mặt trở nên hung dữ hơn. Dũng cảm, sau khi chết không đi vào địa phủ đầu thai, còn dám đến dương gian hại người, hôm nay bần đạo không tha ngươi được. Nói xong lão Cang không chút do dự rút ra cây dao dài này. Sau đó trong miệng lớn tiếng hô trận ở phía đông. Thanh Long nghe lệnh, không biết khi nào lão Cang đã thay đổi kiểu tóc thời trang. Nói xong, lão Cang cầm lấy con dao dài, lại đâm vào ngực Hình Nhi nữa. Xem tình huống này, tôi giữ lấy hắn trước, giữ lấy lão Cang, làm ơn để cậu ấy đi. Lão Cang, con nghĩ ở đây chắc là có hiểu lầm gì đó. Trước đây hai chúng ta là bạn thân. Tôi không biết tại sao cô ấy lại ghét tôi như vậy khi cô ấy chết. Cả nhà họ đều rất đáng thương. Cái chết thật kỳ lạ. Lúc này lão Cang nói với tôi, hắn vừa định giết cậu, cậu còn cầu xin cô ta, lại nói trừ yêu trừ ma vốn là bổn phận của lão đạo. Hôm nay ta nhất định không giữ được hắn, nếu không hậu quả sẽ không thể tưởng tượng được. Nói xong lão Cang lại muốn cầm dao dài đi chém Hình Nhi. Nhưng lúc này mới phát hiện Hình Nhi đã mất tích. Lão Cang không ngờ được Hình Nhi này bỏ chạy trong khi tôi và anh ta đang kéo nhau. Lão Cang nhìn thấy tình huống này, tức giận một cái, con dao dài trong tay ném xuống đất. Kiểu tóc cũng trở lại như cũ. Lúc này lão Cang than thở, chuyện đến mức này rồi, có thể chưa kết thúc, định mệnh của cậu vẫn chưa kết thúc. Tiếp theo hãy xem tạo hóa của chính cậu. Tôi bị một câu nói của lão Cang nói với vẻ mặt bối rối. Trong lòng tôi rất khó hiểu, tại sao Hình Nhi lại làm điều này với tôi. Tôi hỏi lão Cang chuyện gì đang xảy ra. Lão Cang chỉ là bất đắc dĩ nói một câu, thiên cơ không thể tiết lộ. Sau đó liền lấy ra khỏi người một cây kim la bàn bát quái. Chỉ thấy phía trên thật sự điên cuồng chuyển động, quay một lúc, chỉ về hướng núi sau mới dừng lại. Lúc này lão Cang vô cùng nghiêm túc nói, có vẻ như đây là kẻ đứng sau vụ này. Đi thôi, chúng ta đi gặp anh ta. Nói xong liền đi về hướng núi sau. Tôi cũng không kịp suy nghĩ nhiều nên cùng nhau đi theo. Tôi theo lão Cang đến tận nghĩa địa phía sau núi. Lúc này núi sau bị một tầng sương mù bao phủ, mà phía trước vừa vặn là mộ của ông Dương tôi. Tôi nhìn thấy ngay trước mộ ông Dương của tôi với hai người này hành động rất kỳ quái. Hai người họ đang ở mộ ông Dương, cúi lạy 3 cái, rồi đứng dậy đi sang một bên. Không lâu sau liền đưa ra một cái thi thể. Bởi vì sương mù xung quanh không tản ra, vì vậy tôi không thể nhìn thấy gì cả, hình dạng của cái xác đó. Và đó là khi tôi nhìn chằm chằm vào hai người đó. Chính xác thì ngươi muốn gì? Đột nhiên có mấy con quạ bay tới, đáp xuống xác chết đó. Quạ kêu lên. Khi tôi và lão Cang từ từ đến gần, tôi đã nhìn rõ khuôn mặt của hai người đó. Là Dương Vô Cực và Phú Quý. Sao họ lại ở đây? Chúng ta đang làm gì ở đây? Tôi còn chưa kịp suy nghĩ, lúc này hai người bọn họ mỗi người lấy ra một con dao, đâm vào cơ thể của nhau. Nhìn thấy cảnh này tôi đã bị sốc. Tôi không có thời gian để ngăn chặn cả hai, chỉ có thể trơ mắt nhìn họ ngã trong máu. Sau đó, một cảnh tượng kỳ lạ hơn đã xảy ra. Chỉ thấy xác chết đầy quạ, giống như bị cái gì kích thích vậy. Cơ thể bắt đầu di chuyển. Ngay lúc này, kim la bàn bát quái trong tay lão Cang phát ra ánh sáng nhỏ. Sắc mặt lão Cang trắng bệch như tờ giấy, hét lên, chúng ta trúng bẫy. Này, đi thôi.
Nhìn thấy lão Căng sợ hãi như vậy, tôi sợ đến mức đứng tại chỗ, không biết phải làm gì. Ngay lúc này, cái xác bò trên mặt đất từ từ đứng lên. Khi tôi tự hỏi cái xác này là ai, hắn trực tiếp xoay người. Phải, đây là ông nội tôi. Thấy là ông tôi gọi ông ấy, ông nội. Con đã tìm thấy ông. Lúc này lão Căng lớn tiếng nói, này, đi thôi. Đừng quan tâm đến ông của cậu nữa. Hắn không còn là người nữa. Đi với tôi. Mặc dù nghe được lão Căng nói như vậy, nhưng tôi vẫn không muốn cứ như vậy bỏ mặc ông tôi. Dù sao thì ông ấy cũng là ông tôi. Ngay lúc này, phía sau đột nhiên có một thanh âm lạnh lùng, muốn đi, chắc không dễ dàng như vậy đâu. Tôi và lão Căng quay lại nhìn cùng lúc. Chỉ thấy đại sư Lỗ đắc ý đi về phía chúng tôi. Lão Căng nhìn thấy là đại sư Lu, tức giận nói, quả nhiên là ngươi, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tính toán nợ cũ và nợ mới. Và tôi không thể tưởng tượng được người đứng sau những gì lão Căng nói. Hóa ra là đại sư Lỗ. Thảo nào anh ấy đến nhà tôi để giúp ông tôi canh gác. Sư độ, chẳng lẽ ông nội tôi bây giờ biến thành như vậy? Tất cả đều liên quan đến đại sư Lỗ này. Lúc này lão Căng quay lại nói với tôi, người này quỷ quyệt và độc ác. Này, cậu đi trước đi, cậu ở lại sẽ chỉ làm tôi chậm lại. Đừng lo, ta có cách đối phó với người này. Đi đi, không đi nữa thì không kịp rồi. Xong, hai người đồng thời một thân liền đánh nhau. Tôi nghĩ những gì lão Căng nói cũng có lý. Tôi không hiểu gì cả. Ở lại chỉ có thể gây thêm rắc rối cho anh ta, cũng không giúp được gì. Vì vậy, tôi đã nhân lúc hai người đánh nhau không thể tách rời, chạy xuống núi. Khi tôi đi bộ xuống núi, đột nhiên một bóng người lóe lên trước mặt tôi. Tôi dụi mắt nhìn. Người này là ông tôi. Hắn rất nhanh. Hắn biến mất trong nháy mắt. Nhìn này, ông tôi chắc đã mất trí rồi. Tôi nghĩ nếu ông nội chạy vào làng như thế này, chắc chắn sẽ làm hại dân làng. Tôi cũng không kịp nghĩ nhiều, chạy về phía ông nội. Tôi theo ông tôi đến tận chân núi. Đây là ông tôi. Dưới một cái cây lớn phía trước, thấy ông tôi dừng lại, tôi cũng nhanh chóng dừng lại để thở. Lúc này tôi nghĩ ông nội vẫn còn chút lý trí. Bởi vì nếu ông nội muốn giết tôi, vừa rồi hẳn là đã làm rồi. Thế là tôi đi về phía trước vài bước, nhưng vẫn giữ với ông nội một khoảng cách an toàn. Ông ơi, ông bị sao vậy? Rốt cuộc là ai hại ngươi? Câu hỏi này của tôi, ông nội cũng có chút phản ứng. Hắn quay lại nhìn tôi, nói một lời trong miệng, con đi đi. Đừng lại gần tôi. Tôi không biết tại sao ông nội lại nói như vậy. Tôi càng không hiểu ý ông nội nói vậy. Ngay khi tôi chuẩn bị hỏi ông nội tại sao, đại sư Lỗ đột nhiên nhảy ra từ phía sau ông nội. Hắn cầm thanh kiếm của ông tôi, xỏ thẳng vào cơ thể ông tôi. Sau đó lại lấy ra một tờ giấy phù. Nó ở trên lưng ông tôi, trong miệng không biết nói câu gì. Giấy phù dán sau lưng ông tôi, đốt cháy, và cơ thể của ông tôi cũng bốc cháy. Tôi còn chưa kịp phản ứng, ông tôi đang ở trong biển lửa. Tôi chỉ có thể nhìn ông nội đau đớn lăn lộn trên mặt đất, và tôi không biết làm thế nào để cứu ông tôi. Ngay sau đó ông tôi bị thiêu thành tro. Lúc này đại sư Lỗ lớn tiếng kêu lên, anh có thấy không? Tôi đã báo thù cho anh rồi. Lúc này trong lòng tôi tràn đầy giận dữ. Tôi muốn chửi tên đại sư Lỗ này. Tôi tức giận. Tôi hỏi tại sao anh lại làm thế với ông tôi. Ông tôi đã đắc tội với anh ở đâu? Bởi vì hắn đã giết anh trai tôi. Ông của cậu đã cố gắng cứu mạng cậu, nhưng lại giết người khác. Loại người này đáng chết. Nói xong còn chưa đợi tôi phản ứng lại, Lỗ đạo sư một cái lé lên liền không thấy đâu cả. Ngay trước mặt tôi. Không biết đại sư Lỗ đi đâu. Lão Căng đột nhiên đến an ủi tôi. Đừng buồn nữa, ông cậu không còn là người nữa.
Tôi nghĩ ông ấy là một người đạo giáo. Tôi không muốn làm tổn thương người vô tội. Tôi sẽ giúp cậu tìm ra nguyên nhân cái chết của ông cậu. Và tôi cũng không tin ông nội sẽ làm hại người khác. Bởi vì ông nội trong ấn tượng của tôi luôn luôn là từ thiện. Tôi liền đối với Lão Cang nhàn nhạt nói một câu: này thù không báo. Tôi thề không phải người. Sau đó tôi sẽ chăm sóc sức khỏe của ông nội. Bỏ đi. Sau đó lại tìm cho ông nội một bộ tử ý. Ngay khi tôi và Lão Cang chuẩn bị về nhà, lúc này bỗng nhiên gió lớn, âm thanh chói tai, tiếng vọng dưới chân núi này. Lúc này Lão Cang hét lên: ai đang giả vờ ở đây? Có bản lĩnh đi ra cho ta. Hôm nay ta sẽ đánh chết ngươi. Không bao giờ vượt qua. Tiếng cười lạnh lùng khiến người ta rùng mình. Đúng lúc này, đột nhiên có một tiếng nổ lớn. Tôi và Lão Cang đồng thời quay lại nhìn. Chỉ thấy nấm mồ vừa lập cho ông nội tôi. Nó nổ tung. Trên mặt đất bị nổ tung ra một cái hố lớn. Khi tôi không biết phải làm gì, trong hố này bốc lên khói trắng. Sau đó tôi thấy gia đình Hinh Nhi 3 người xuất hiện trên mộ với người lạ. Họ đều xanh xao, khuôn mặt kỳ lạ. Nhìn thấy cảnh này, linh hồn tôi sợ hãi. Và lúc này Lão Cang mở miệng nói với tôi: xem ra đây thật sự là có liên quan đến ông của cậu. Nếu tôi không đoán sai, phía trước là một nhà 3 người, phía sau là anh trai của Lỗ đạo sư. Bây giờ ông của cậu không còn nữa. Họ cũng không thể buông bỏ chuyện này, không chịu buông tha cho cậu. Giọng nói của Lão Cang vừa rơi xuống, lúc này mấy người trên mộ đã biến mất. Lão Cang liền tiến lên kiểm tra. Nhưng Lão Cang vừa đi đến mộ, những người này trực tiếp xuất hiện ở xung quanh tôi. Khi Lão Cang phản ứng lại, tôi đã bị 4 người bọn họ vây lại rồi. Lão Cang nhìn thấy tình huống này cũng không dám hành động thiếu suy nghĩ. Lúc này tôi chợt nhớ ra lần đầu tiên gặp Lão Cang. Hắn đọc một câu thần chú. Âm dương ngọc bội trên cổ tôi trực tiếp đẩy ông tôi ra. Tôi học cách niệm câu thần chú của Lão Cang. Bảo vệ người thật, gấp gáp như luật lệ. Nhưng tôi nói xong rồi. Ngọc bội này giống như ngọc bội bình thường, không có phản ứng, không có tác dụng. Ngay khi tôi nghĩ hôm nay tôi sẽ chết ở đây, Lão Cang hét lên: mau lên một giọt máu. Nghe Lão Cang nói vậy, ta vội vàng cắn đứt ngón tay nhỏ vào ngọc bội một giọt. Thật kỳ lạ, âm dương ngọc bội này lúc này thật sự có phản ứng, thậm chí còn phát ra những mảng vàng chói lọi. Lúc này 4 người bọn họ bị ánh sáng vàng đâm nhắm mắt lại. Tôi nắm lấy cơ hội, một tia chớp thoát ra khỏi vòng tròn của họ, nhanh chóng đi đến trước mặt Lão Cang, đưa cho ông ta thanh gươm của ông nội tôi. Lúc này tôi quay người lại lớn tiếng hỏi Hinh Nhi: tại sao cô lại muốn tôi chết hết lần này đến lần khác? Cô muốn giết tôi như vậy sao? Tôi đã làm gì sai? Tôi luôn coi cô là bạn thân nhất của tôi, và cô luôn muốn hại tôi. Giọng tôi vừa rơi xuống, Hinh Nhi liền mở miệng nói: ông nội ngươi làm chuyện gì? Ngươi không biết sao? Đừng giả vờ với tôi nữa. Chúng tôi sẽ bắt anh trả giá cho chúng tôi. Ông nội đó không còn nữa. Báo oan thế nào? Sao các ngươi còn không buông bỏ được chuyện này? Tốt hơn là buông bỏ thù hận, trong khi các ngươi chưa hại ai. Lão Phu hôm nay sẽ giúp các ngươi đi vào con đường luân hồi, đầu thai làm người. Đừng lo lắng, Lão Cang nói lúc này. Đồ già, đừng có tóc mạch ở đây, nếu không chúng ta sẽ dọn dẹp ngươi luôn. Một chàng trai tốt. Tôi thấy ngươi đang nói chuyện điên rồ, không biết trời cao đất dày. Tôi muốn xem hôm nay rốt cuộc là ai dọn dẹp ai. Nếu các người rượu mời không muốn rượu phạt, Lão Phu cũng không nói nhảm với các người nữa. Hôm nay sẽ làm việc cho trời, loại bỏ mấy người độc ác của các ngươi. Nói xong Lão Cang liền cầm bảo kiếm đi về phía mấy người. Lúc này chỉ nghe thấy Lão Cang hét lên một tiếng thanh long ở phía đông. Hưng Long nghe lệnh cầm bảo kiếm liền xông lên. Nhưng Lão Cang sao cũng không ngờ tới, lúc này trước mắt 4 người này đã là pháp lực tăng lên rất nhiều.
4 người này đồng thời giơ hai tay lên, tạo ra một rào cản bảo vệ. Mặc kệ Lão Cang cầm bảo kiếm chém, không thể chạm vào yết hầu của anh ấy. Lúc này 4 người lại phát công, tạo rào cản, trực tiếp làm nổ tung Lão Cang. Lão Cang ngã xuống đất, hét lên Tiểu Hắc chạy đi. Không có động tĩnh. Khi tôi không biết phải làm gì, một tia sáng lóe lên dưới chân tôi. Khi tôi mở mắt ra, thấy mình xuất hiện ở một nơi xa lạ. Âm dương ngọc bội trên cổ cũng biến mất. Đây là tôi nghi ngờ. Đây là đâu? Chẳng lẽ tôi đã chót rồi? Chẳng lẽ nơi này là Âm Tào Địa Phủ? Ngay lúc này, đột nhiên xuất hiện hai người kỳ quái. Hai người này trông rất kỳ lạ. Trên đầu lần lượt đeo mặt nạ đầu bò và mặt nạ đầu ngựa. Tôi bỗng nhiên ngạc nhiên. Chẳng lẽ tôi thật sự đã chết? Hai người này là vậy sao? Quỷ đầu bò và ngựa huyền thoại. Tôi hỏi có phải tôi đã chết rồi không? Đây có phải là địa phủ không? Một trong số họ trả lời tôi. Tiểu tử ngươi nhờ có âm dương ngọc bội, nếu không hôm nay ngươi sẽ chết. Hai chúng ta bây giờ được lệnh đi bắt 4 người Hinh Nhi. Ngươi đi thẳng theo con đường này, cậu sẽ biết tất cả các câu trả lời. Nói xong hai người đều không quay đầu lại, trực tiếp bay đi. Tôi đi thẳng theo con đường này. Lát nữa liền thấy một bóng người xuất hiện trước mặt tôi. Người này chính là Lão Cang. Tôi phấn khích đi đến trước mặt Lão Cang, hỏi chúng ta đã chốt chưa? Cái quái gì thế này? Còn có vừa rồi đầu bò mặt ngựa nói được lệnh đi bắt 4 người Hinh Nhi. Lão Cang nhìn con này nhẹ nhàng trả lời, tôi đã chốt rồi. Nhưng cậu chưa chốt. Đây đúng là địa phủ. Chức năng lớn nhất của âm dương ngọc bội có thể bảo vệ tính mạng của ngươi. Vì vậy, khi cậu đang gặp nguy hiểm chết người, nó sẽ đưa cậu đến địa ngục này. Đầu trâu mặt ngựa đã đi bắt 4 người Hinh Nhi để ngăn họ tiếp tục làm hại người khác. Vậy họ sẽ bị trừng phạt như thế nào? Sẽ không bị đẩy xuống địa ngục đâu. Không đâu. Đơn giản, sau khi thi hành sẽ đưa họ chuyển thế đầu thai. Khi tất cả các tội lỗi được rửa sạch, và tôi vừa gặp ông của cậu. Gì? Ông tôi? Có thật không? Ông đâu? Ông của cậu đã cố gắng cứu mạng cậu, chống lại mệnh trời bằng mọi giá, còn rớt cả nhà Hinh Nhi, 3 người, với anh trai của đại sư Lỗ. Bây giờ đã bị đưa đến địa ngục cải tạo rồi. Về phần ta, Diêm Vương Lão Nhi, xem ta tu đạo không dễ dàng. Hơn nữa không lâu nữa có thể thành tiên quốc, bước vào tiên đạo. Lại chót vì cứu người, cố tình thêm cho ta thêm 50 năm tuổi thọ nữa. Ông ta bị đưa vào địa ngục rồi. Còn có Hinh Nhi, 4 người thật sự là ông nội tôi rất sao? Phải, nhưng cậu đừng lo. Ông nội ngươi cải tạo mấy trăm năm, chắc cũng có thể tái sinh. Ông nội của cậu còn nhờ tôi nói, ngươi nhất định phải sống tốt, cưới vợ sớm nhất có thể, cho ông một đứa cháu trai, để tiếp tục hương hỏa cho gia đình. Bây giờ chúng ta quay lại tầng trên đi. Nói xong, Lão Cang lấy ra một tờ giấy bùa, hét lên. Dưới chân lại là linh quang lóe lên. Khi mở mắt ra, chúng ta đã trở lại núi sau. Lão Cang nói lời tạm biệt với tôi, trở về đạo quán tiếp tục tu đạo. Và sau đó tôi cũng làm theo sự sắp xếp của ông nội, cưới một cô con dâu xinh đẹp, tiếp tục hương hỏa cho gia đình.